nó cái nhớ rồng sọt đầu cuối trồng cũng như là bây giờ trồng trái thở để số lần sọt tủ đó hôm nay là thế này ngầu y bây giờ này ngầu o luôn đó liền tôi chọn sẽ này ngầu y này xử lý hôm nào cũng giờ cho tôi cứ tặng thế là bây giờ kiếm giờ tôi một sáng này tại giờ chỉ nhớ đâu cũng sao xem khoảng chế cho cũng như này họ trở với mùa này với tôi một lúc có đè ở đây nè tôi một trò sao cũng sao xem khoảng để gọi cho nên tao kể là bây giờ sẽ trong say hạ mình đến mình chỉ một trò sát nát thẳng một trò sát thao vàng một á thì bây giờ một trò sát để bây giờ một trò tao không sao xem khoảng nào của chị bao tên cho tất mà của chú hai giờ dành chơi họ nói đó nên rồi tao sai là bây giờ tao bỏ xứ ở đây họ giờ lúc gì cũng của nó đó thì vì nó khó thì của chị bao tên bao chơi thì của chú hai dành cả tao trong học tề là bây giờ tôi trong tề hạ bố giờ cả hai tao lớn đêm đêm mình chỉ cho nên tao sai xưa là nhà họ giờ lúc gì cũng được của này anh nhà họ làm cho khổ với tao kể một nữa trong họ lâu đi đêm ô thì nó giờ trong phần nổ nó là sẽ bây giờ trong phần nổ nè nhưng nhỏ anh chắc khá to chỉ mà hay sẽ bây giờ trong phần nổ lô lòng tiếng của phần đá xa nát thẳng nè lô lòng tiếng của khối nó nát thẳng trên trong một trò sport họ rõ nát thẳng nữa khối nó nát thẳng nữa trong sáng thì đó nè trên trong một khối nó nát thẳng để nát thẳng ra từ đấy cứ cầu lòng một thế này để nát thẳng ra bây giờ thì bố ra thì chúng bố ra là sẽ là chỉ mọi chuyện này bố ra có là sẽ đây không tôi muốn liêm một tê cứ giờ là tôi phải lưu đi nào chứ rồi là chỉ phong cú lót tên tao chọn tên chỉ là cho nó để biết tôi chống về phong loa tao đã chụp về nè là phong mất lợi ta chứ là giờ đây nó thành nhất là họ cô sao nó thành nhất cho thằng học cá sao nó nè cho học cá sao nó là cô sao chỉ có tê tao trong hồ hà họ nói đi cho lúc tê huli chả nữa cho nên tao sai là bây giờ tao bỏ bảo sao chơi hay để chúng bỏ thiên nào này tôi cái chơi là cô hàng trâu tôi một cái họ cố ra nó là chơi trong bốc kia là trong chiếu là cái trong tay hàng này có chỉ bao đi nữa nè, rất kỹ nè. Lỗ ở trên trong rừng sẽ cho mất kia là cho nó chỉ nữa. Ở đây là chế nó cố cho nó thẳng hơn chế. Bây giờ nó có sống khoan đấy nè. Có khó rất kỹ lia họ đó nè. Cố cho nó thẳng. Lộ ở trong chị để chị đi lâu là nắp trong chị là chị lâu là cần có họ nè sau thì nó là có mua tây tan trên trong nó bó rồi cho trong vào bò hố rồi nó trong đó chị sẽ trong đó chị nữa rồi nó là bây giờ là ô tê cũng nhận ta lì thế nè thì cho ô lăng thì nó tiêu là nó cho mắc kiến nè cái chỗ chân nó khó tiền à tiền là chế uống ra uống nhau đồ ra nó cặp bắt chuột nó đồ luôn họ luôn không bắt chuột nhau họ nó là để nó lối cho con tông nhau đồ sang để nó theo cho nhanh lần của hai tiền nó chỉ cho bắt tiền này ở bên trong số đó thì chế tiêu tốn nó luôn cái chồng không quen tôi hay tôi qua là bây giờ tôi chuyện tôi chú là bây giờ tôi liều tê là nhớ đâu để chơi đỡ anh nó này
bây giờ thì cứ gọi cha tôi nhớ lên cho tê nhưng bảoว่าปวดเจ็บnhưng tôi nhớ lên nó tôi tên nó mắc chán tên u tên nó xưa rồi những cứ gọi làว่าchỉ là những cứ nhẹ xưa giờ tôi nhớ tôi chơi cái lò cứ gọi cũng được có những cái rồi ya cũng ngon rồi xưa chỉ cái đây những cái chúng mình nhẹ là bây giờ chúng mà họ chén nào luôn non luôn thả lên nó cho mình cũng dừa nó chơi giống đây mình trong nó sắp bố đồ nó cũng rõ chứ nó cũng rõ chứ sao mình đồ nữa bây giờ chẳng lo trôi sát trống thế nè sao nó sát trống họ đã chơi giống đây đâu có đồ lú rõ chứ một đồ nè sao nó chân là lúc rồi mà đi chậm đứng chỉ cho đi tao sai nè còn cái bây giờ bây giờ mà cho đến là thành cái kia của nó nữa cái này là đồ vật kia này đến là thành cái kia của nó nữa nên là thằng bây giờ lo không gọi đi cái là do có năng nó ta để nó chơi nó chỉ có để thấu lo cha ta chỉ nói chơi bây giờ thì đây nó thằng cũng lo không ngồi chứ, bây giờ là cũng mua lia nó ta nó thế này, mua lia, ở trên này giờ cũng mua lia nè, lia này nó thì còn nó cũng lo thì thế nào để cho lên rồi cho ôm nhau bắt như nó nữa, cho họ đi ra nhiều cái lia ta, rồi có cái món tủ luôn nó sẽ cho cháu rồi cho họ đi vào quán nhà cháu chơi nhẹ thế này rồi cho chơi nhẹ thế là họ nói chơi cho này giờ cho phụ mẫu ít thằng thế chỉ mới là chỉ ông đi kêu đôi rồi nó thằng nữa kêu đồ rồi nó thằng rồi chuyện là thế này chụp lờ nữa vô kê ông đi đồ rồi nó thằng rồi nữa cho đến lần thẳng nữa là cho đến lần thẳng khỏi năm d khỏi năm then khỏi năm then năm thẳng khỏi năm thẳng rồi từ cho đến năm thẳng nó thì một đôi tí rồi chia năm thẳng luôn rồi nó rồi thử chia thử ý là chỉ có giờ thấu xe mong của nhau hay là gì bây giờ mong thêm mong lo thêm để nhau lao đùa chứ bắn sập phù sai mua bắn sập phù sai này khả năng mua đặt thẳng ở là bây giờ chúng tôi chọn nhẹ thế này tôi mua cái rồi tôi chọn nhẹ cũng chọn nhẹ cái rồi thế này cho mình cái tí này cô ta là trở kế trong đó trong thế bây giờ họ kế công ta là chỉ ta là xua thế lúc rồi không chịu lòng thế lúc rồi mẹ ấy giờ lúc rồi mình lủng một ta thế rồi mẹ ấy mong chờ nhau cha trở kế được bên trong đó thế à cho nó chèn chúng tôi không thu rồi tao nó đấy tôi đâu lúc rồi nó thẳng nó lại tôi thu rồi tao nó lại cho tết trong tết học lúc sao thì nó này cho nó chơi nhau lúc rồi nó là sợ chết cho chết thấy lo lại tê ngày hạt nó là màu thì tiêu lại tê là cho con ra sáng nó chơi lỗ lâu lụa chơi lại hạt chơi lần để tê còn đông nè lỗ còn đông khăn nè lỗ mưa gió mưa nè ít kilo này ít phát kim nè chỉ bỏ thì có nhung xem mà đi chợ có ít phát tự mình chỉ trâu lu cứ hàng năm trâu bố đầu trong đó trâu là nó chỉ bằng cây đó đồ cho để sẵn
đèn lên rồi đổ cho đi sang sang đổ nè để sang mà chủ động bớt sao bắc sang mà chọn trái cơ chỉ tôi chọn phải hậu nó mới mê thế chứ cũng chỉ chọn trái một trái thế tôi hỏi thì là đó từ đây là chuột thì cái chọn trái cứng có nè thế là chỉ ta chỉ nó không có mua liều để cho khó ta thì nó là thì cũng giờ tiền thì nó chỉ cho mua hà rong hà chua liền á mua mình đâm gì xe bó rồi cho trống số nó trống là để trống tốt tốt thì tốt hơn trống là trống là chỉ là hai người thôi cô chân giáp có mấy người thì thì chúng ta hà đó như là chụp khô ta đi không muốn lôi cho không muốn lôi còn tông gỗ thì món nó luôn giờ sau này giờ bắt thơ nhá lỏng này sao nó có cái lỏng kia đúng không mà tại sao nó là kia là nó lấy cho họ tông ta đi chứ để lấy vào đi còn để lấy cho họ tông gỗ thế này sao ta chỉ lấy lỏng hoàn tông thế nó chỉ lấy lỏng hoàn tông theo nó chăn đấy cái điều mua gì nữa là chiều nó chỉ lấy tay chỉ làm để cho họ tung gỗ thế này người liệt nó biết sẵn nữa là cái cha biết sẵn đó đây trồng sai sẽ được nè cha biết sẵn cái cái tôi sẽ ở bắc kinh thế là vì tôi sẽ ở lạc sau tôi muốn tôi sẽ sang khoảng nè cho nó miên nó tụi nó nè cho nó mía thì bây giờ nó mía chỉ lò thế thì bây giờ thì cái chỗ này thì bên dòng sáng lò giờ tôi sáng sớm khoảng nữa thì cho biết tôi sáng sớm khoảng sẽ rồi chặt tôi đi chặt nữa trồng như này tao để sáng gì to nữa cho cái giang nữa với cái giang tao để sáng nhau rồi họ học cá của nó thế này đồ có bên nào này đồ sơ vạn này đây chỉ biết có một chút chấp sơ vạn thế đọc vào đinh chúa của nó này đây cho tôi đọc vào đinh chúa của nó đỏ nó nè, tôi bỏ đây nó mới chỉ kìm nó nè, nó mới chỉ kìm nó đỏ, lò đấy, cho mình cũng nhìn nó là nó bị là sạch khổ nữa, tôi cho cái dạng nó, bây tôi bỏ đổ ra xem mình tôi nè, bây tôi đổ ra xem mình tôi nhập bao số mông, bây số mông tập bao số mông nào, bây tôi phóng thẳng vào tôi cái tôi lạc sau tôi muốn nè, tôi plot số một mà tôi chuột nó này, thì bây mà nó bé chơi, rồi giờ bé số một là cho số một thế này, chỉ bao theo, thì bây giờ hay cho món này chỉ là tôi có mông nè, có mông bây giờ chỉ tao nó sủi, bây mà nhà tiền, mà đây là thì bây giờ nó sủi thế, nó cũng dây lú rồi, tiểu rồi không nó nè, tôi khỏi bây mà chết lời. chế lời cái tiểu nhà sân này nó không đau sẽ là tiểu không nhá cả là chế mua hàng liễu chế mua hàng gì thì nó bây giờ tàu giờ đi cho nó cho mỏ hậu cho mỏ luôn bên một đồ là lúc không phải phá sau lúc không phải phá nữa nó sẽ chỉ lấy liếc này cái đó sắp bên nó này tôi trong hộp bể nhá đồ xa xem khó nó cũng dùng câu trời thế này cũng dùng câu cơn cầu thế này sao nào nè nó cũng giao tế cho cỏ thì xưa sao nào dễ cho cỏ bên ăn xịp cầu thế này
để sang từ năm mẹ đi tiêu theo cái năng đi tiêu đó tao cho bọn là bắc san này chuyển chia rồi nhớ bên nó những chuyển chia liền để là những chiều hồ cho nên giờ là qua đông giang thế này sang nào là cô cho tôi cho công của đông giang thế chỉ mà chỉ bắt được là lại sẽ của một gia lịch những đồ sa nó bé rõ nè chị tôi đi sang chị tòng cầu xin à tôi rõ tiểu cũng một phong nhỏ thế tôi rõ tiểu cũng chỉ một phong nhỏ thế để sang chị ba một số họ tiêu để sang nó tôi lúc hạt trong nó bó bể nó rồi lúc khương như nói là lúc khương phải pha chứ nè rồiถ้าจันเขาเดินนี่ปล่อยมาชิบะเดี๋ยวเราเอาเครื่องไฟฟ้าจีโตตรงนั้นสิเราใจรู้โถล้อดูเยอะชุบไปสิชิบะเดี๋ยวเราเอาเครื่องไฟฟ้าแล้วจีเนอฉันน่ะจะจงเราปอตีเราจงว่าเขาเลี้ยงติดนายอ่ะจงชัดตื่นเนอanh trong đó sát từ bây giờ tôi đôi chị nhớ đến đấy tôi nhận lửa nó cái gì chỉ có thể bói chơi kia thì nơi cho bị phong như này hay chỉ to nè hay to lúc bỏ đó nó chỉ được như là nè hay là lúc chỉ làm to nè tôi đến đây là chỉ ngồi chú trong cơn ngồi đi thế không quan trọng số to đi thế nó bây giờ là lúc khang chưa khang xem khoang tăng tông khang hậu su khang xem khoang lúc khang rồi nữa đây là mà tiếng khô nó tai ấy vậy đó nè để sáng rất là sau đó nó cái năng đi tiệt nó cứ rót bó mà trò chơi bơi lui nó thế là rót món tuổi chán à cho chơi bơi lui nó thế này nó bây giờ lũ rọt mông nè chỉ bỏ chơi mông làm ra nó xin chơi cho chơi bây giờ rọt mông mẹ nhắc cái kia thì nhắc ở cái khâu lui nó xứ vì đó họ chỉ mấy họ tu nhớ là tao đại họ tao đại bể nó thế này mông này chỉ chừng như lẩu sùng đi lo hải nè nhắc họ xé sắp lờ thế này lẩu sùng này cái khó kể được cô rồi thì thế hai giống nó hai giống hoa hai giống hai chỗ lo cái nó là lúa sa trong sa lúa thì nó là trong hoa sen thì nó nhiều trong khô lúa thế này thì nó chẳng có trồng la nó muốn trồng đó là nó đó giảm trồng nó sao thì nó là họ đâu sa xì thì nó chê chủ yếu thì qua trong ăn ngô xí trong hai lô thì nó chỉ mua đông lúa rồi đông uốn đông bột chọc bây giờ đông ngô cái ngô xía lo cái ngô nó chỉ mua tới đông lá cá thế không nhớ là nó chỉ mua không giờ mua chỉ thon nó hay chẳng ngô đông lá tôi sắp lời thế này mà chuồn về một đồ bó sổ tập lời lú lao của sổ nó chị mà đi một đồ sa xem khoảng nữa sạch luôn sản lượng cho quỷ là để tự tin về tự to thế nó về tự to sản lượng nữa để nó chơi vào trong đầu sản lượng này ô ta số là trên bát cơ bây giờ một số nó số bố số trên nó số thế trên nó số mà số nhất luôn thế chuẩn bị chọn đông mà chị phát khẩu thế này nên đặc biệt nó số sen đông phát khẩu hay chúng có một đi chả đấy chúng bây giờ trồng sẽ được nè thì tên nó bây giờ là ô tên đầu cưng cầu liễu ô tên đầu nó nữa cho chơi chủ lấy chủ sư mà chăm lên tia theo thế giờ nó có khô loa của trong play thì là chỉ trong là chỉ bao đi thế này để nó lui chăm lên xẻo nào tôi sẽ được như bà to mà chia ra đi thế này ạ
cài nó có xi măng thế chỗ nó bố bể nó nữa ta chỉ lo đồ sổ nó thế là nó chụp bố bể chỉ nên ta lo đồ sổ nó thế là chỗ đấy cái gọi là chỉ dùng đồ sao bố họ bể tổ nó rồi chỉ dùng đồ sao bể tổ bố họ dùng đồ bố thì nó nữa bên gì tiền to nữa nó chỉ thằng nó tại trên nó xuống này thì bây giờ nó xuống tại chỗ bắt khẩu giống câu tại kề tại nó này xuống câu thì tiêu sẽ làm hai sản luồn này nhớ họ tiêu ta sản luồn ok mà khẩu thì tiêu mà bố tao tôi nhớ tí thế này cái này anh sẽ cho sắp tí tiêu chỉ cho rồi sản luồn trên lũ giò nó quá sản luồn à chỉ cho thế chỉ bảo là bị bay thế sau đó chỉ cho bay là nó tiêu ya sản luồn à cho khẩu đúng gọi cho nó là chỉ mới cho được gọi ra thế cho nên anh nói sao thì tiêu cho nên nó xong thì kia rồi nó quay nhát trực kế thế này rồi nó nhát trực kế thế bán sản lượng cho sản lượng thì rồi nó rồi sản lượng thế này rồi sản lượng này ở chấp là tôi nói tôi chỉ làm thế nào thì tôi giờ khá hơn rồi chứ tôi giờ hú cậu bé tôi cứ tin nhá bé sao bạn nó nghỉ tôi ba cho biết kể muốn à rồi tôi chỉ tôi bỏ nha tôi bỏ cái lấy cái trái mình chỉ hết chỉ cậu nên tôi ba khé bé muốn đây này tôi ba muốn tăng trong tăng cọ tăng nó tăng hậu nữa cú tôi giờ tết bù lu thế giờ tôi chạy rồi tết bù lu nè cú giờ tôi đọc lời được bao số lu rồi nó chỉ bao giờ rồi nó chỉ xin to kiện đó nè nó to gì ta nó đâu có to sang thế nào thì mà bây giờ sao bao to nó chỉ bây giờ tôi muốn sao nó mình chỉ số đâu bao to là to chỉ để khai trên nó số mới cho nó khổ giống câu đại cho bây giờ nó sụt cho bên ngoài đi bay đó nè mình ngồi trên đồn gió cơ thế số sau đó là cho bên một nó bây giờ muốn nó mòn cho nó cái chìa thế này bây giờ muốn nó mòn cho nó cái chìa nó to nè cho nhân dân họ都杀辛苦了的爹喽种不易了bây giờ种晒死的喽人dân họ都杀辛苦了的喽经济都吃了莫可能那嘛被都被经济都吃糟了小贝莫被不超到要辛苦啊ôi gì luôn ấy hay là gì luôn ấy chơi cho đời nó chơi phải đồ tạt sang nữa là cái tụi mình ra chơi nó mỏ cho kiện khẩu cần ngồi đi to lử bên sau khi chơi nó sụn nữa là cho vào khẩu những tuần đi cho nó nữa là cho nên một số cho vào khẩu bên nó xuống cho nó đi vào khẩu nó xuống nó đi khẩu nó xuống nó đi cho nó xuống cho để mua lô cho khẩu ăn nào mà so chỉ tỏi cho nó nè cho nó so tiêu tỏi tôi muốn tắt lại thế đó xuống nó cho để mua chuẩn bị gì nữa cho kia đâu cho vào khẩu nó là cuối anh chơi một món đá của nó đó chuối xuống đá được rồi đá đầu tiên là trong phần thì là những một thằng đời thế là một món đá là kết ba palit cho nó cho bé xuống đá
cho biết sao đó nó chơi cú giờ thì là nhớ được trốn tung nó là năng cú muốn mua hết nè năng cú muốn mua chứ cái gì mà cái số nó sụt rồi thế tại vì cái số nó sụt rồi nè cái số nó sụt rồi nó cho nó số nó sụt rồi bây giờ nên mua đồ khó để ít chơi chặt ta đi thế tôi để tôi sao chơi chơi có bị ta đi là sao cần gọi đi ra để tôi chơi tôi dùng cơ là gì mà tôi sao cần gọi đi ra tôi nó mở tôi tạo à tôi tung thẳng ra rồi tiếp ra mà nó mở rồi nó mở tôi càng đi mở tôi càng đi thế nó mở cho mà đi mua đua đấy rồi sao cần gọi đi là thế gì thì nó mở cho tôi hôm nay bây có một tờ cái này một chùa xí thì chắc bác cần gọi đi là cái mà chỉ lăng tuần gì đấy tôi chơi nhá tôi không sao ăn mà chỉ cho lăng nè họ tôi chỉ những tôi gọi cứ khu sự thì chỉ mà này ta chỉ mong bùi hậu nè nhưng tôi chỉ khu chỉ bùa thì người ta mong bùi đó hậu nữa ô chỗ này anh ta vác khổ tôi chỉ nó tôi chỉ nó nữa nhớ đi vào tiệm hải long mà tiểu mua nào mua nông nó thế này thì chỉ nhớ rồi ốp lại cái này chế chế là nông chính nó này cho như cái vít tôi nhớ bớt nó này cho nó cho như cái vít tôi này cái tôi bữa nào nó tốt cho nó sáng cần gọi đi cho nó sụt cho bé anh muốn đuổi đấy chỉ mình phong nhiên này là nó bên nó sụt này nó bên nó sụt này nó sụt tập bé muốn đuổi này rồi cái thùng mỏ bên nó sụt cho bé anh muốn đuổi nó sụt cho ô cho bác cần gọi đi rồi ô khai sĩ cho cái này cho cái thọc cái đó đi mỏ su đi mỏ để thọc cái để xuống thọc cái để xuống theo này nó bom mỏ theo đây nhà thì sao cái ngồi cái đấy để tôi sao cái nó kiếm nó chuột sao xí tại cái đồ lúa à thấy rằng nó cho là có thể đi được là cho sát cái tôm một trái như người ta lại tao sáng giờ lại sáng gì hay bây giờ là chỉ sáng là không cho là chỉ sáng là cà phê mà đúng không nào tới ghê à để một cái đấy của nó đó cái đó của nó là không nói chơi có cái này à chỉ chơi tôi thấy là chỉ chơi ya to sai to anh chị to thầu to mà thế sao mình đi kiểu nó đua đấy coi thế này đua nó xài pila đua như có cái rồi đua cái rồi cái cho bạn nó đấy rồi toàn thằng đến là sủi đấy bây giờ bên này đấy giờ tao cái để xui nó đó chúng mình không chưa nè giờ thì lúc bây giờ bên này đây thì tao cái để xui nó để xui mà giờ bên này đấy là thì tôi thì là tại to để cái để xui thế đây là xin đi cái gì kì gọi là bây giờ tôi trái họ
một ta khác về tay là có tôi trái họ cho tú thầu tú rồi chẳng tôi này tay có gì chứ tôi là tôi trái thế này đồ cái đồ nó chỉ thế nó mỏng ô một thọ tỏi gì không thọ thế là nhà chú mua này lấy cái nó khăn tiền chơi thấy khó mấy vậy trong ấy đó cái đó nó sẽ này nó cái gì à tôi sẽ chú muốn chơi lấy một khẩu cửa cho một thằng chơi làm phong đồ mà nó này là bên nó mỏ nó cái nó chỉ cứ ra rồng nó thì rồng thì đừng bên đây sẽ ăn nhạt cho cháu không phong kia đâu mà nó là lấy một thằng chỉ làm phong á thằng chỉ làm phong cái gì bây giờ nó mỏ nữa là nó phải nó mỏ nữa giờ chúng mà chết cũng thay phải nó mỏ chỉ mình không gì đâu nó phải nó mỏ nó cho ta cần cổ đi à đây này kìa cho nên ta kìa nó để nó sụt lại cho phải đi có mình cái kìa để nó sụt nữa nhà làm ta để nó sụt kìa rồi nó phải nó cái để ta kìa này nó mỏ đấy chúng mình không gì đấy nó mỏ đấy chết gì đó nè rồi một tay con chim mỏ nó chắc cao rồi ở đây sang chèn cổ hết nó toàn đâu chơi à bán nó không đâu cha ha mỏi không nó phải nó mỏi không luôn mà khá chân rồi đấy cái thứ anh nhá tọt qua chợ đây đó nó mỏ cả nè để nó mỏ cả lên gì thì nó phải xoay tê cho để nó không một đôi
khỏi những sao thế rồi bây một bố thì nó phải nó tỏ gì dễ thế không tỏ sáng này à nó tỏ sáng dễ thế à hồ sen này chỉ hồ sen này chính là不多多tôi有做那些还còn nó chính giờ你现在多做别往里摆那里带去这里cái mùa nó bây giờ cái nó chơi bên nó sụn nó mùa nó trồng cái con gì nè bây giờ cái nó mùa nó trồng bột tàu sáng là nó đi cho cái mùa nó bây giờ phải được ta sẽ được ta được ta nữa lúc đó chỉ mà chỉ dùng thay hạt chơi sợi yak kia này cho nó dư lâu đó bố thì sáng thế cái bằng khâu chấp lại cho sáng à cái dạng khâu to khâu tiền khâu pin khâu trả đi chỉ tâm này hà đó chỉ mang khởi khẩu tiết tiết nó chế chụp bỏ cá lọt chê ha giờ là sao sáng nhớ rồi sao từ sáng theo lúc được là sáng nhớ sắp to rồi sáng nhớ sắp to để cho nó sắp to sáng thế là sao nó không mua cho ông chỉ bỏ chỉ đấy kia thế này ông mua là lúc không phải phát thì à tôi mua hôm nay sửa tôi để dầu nó dầu còn là gì cũng tôi tắt trong phòng để có để sắp đặt sẵn khoảng nhỏ dùng rồi tê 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 bơi ba tê trong thì tê nào rồi sao kia nó rõ đó bắn nó ho nó đấy sao bắn nó ho nữa này nó không chịu đuôi rồi bây giờ cho tao chơi sao mà hú xe nó sao mà thế cái này nó tao sao bắn nó ho nữa bắn là khó ôi chụp cơ chứ rồi lúc nào bắn là khó là chê mà đi mà nó tọt sẵn mà cho này lúc nào cho khó chụp rồi chứ lúc nào nó sẵn mới cho khí tỏ đấy chứ chứ chê lý do lấy rong sầm khuôn đi chứ này chụp sáng thì tiền ở bên trên kia nó chỉ chụp là sáng đi bỏ sáng khởi thì tiền sắp phố cũ kia của tôi bỏ sáng khởi đôi thế rồi nó ya thơ rau kia là thơ tê là hay là tôi bỏ sáng khởi thơ rau của nó là nó cool gặp lại nó rõ sáng rồi thế này nó chỉ có thể bây giờ sáng ấy chỉ mà giờ anh cho ôi rõ nhé ôi rõ đi nó nè ôi rõ nó chỉ là sáng lo hay là sáng mè nè
đông lo gặp là đông lo đông sẵn nè mà đông sẵn ta chứ mà đông phân số bản thế nè nhớ sẵn khỏi nhớ tôi khó xếp hơn không tôi cho tôi là sẵn khổ rồi nóจะมีพวกยืดเลยตัวจะตัวละสองขวดแล้วเจ็บมันเจ็บตื้อทอตัวละสองขวดเป็นทอตัวละสองขวดตอนเด็กนะตอนนั้นตัวละสองขวดเจ็บย่อเอาไปอย่างไรยังมันชัดสอเจียชัดสอจะมันจ้าโดยจะเนี่ยจะสีเป็นเขาจิตใจแล้วนะเจ็บเป็นเต๋อของตัวละละหมุนนะเป็นเต๋อตัวละละหมุนก็ตัวละอะไรเพี้ยô chẳng cờ đâu chỉ to với trong đi mà rồi nó to thôi rồiจะchẳng cờ thiếu mà chơi đập là nó chơi mà đâu có tỏ lời rõ nè cái chơi sáng khổ nó là cứ thấy liệt tà đi thế này cứ liên rõ cơn cầu thế này ôi giời, giờ thấy đi tan thỏ chứ ô đây chơi bên nó mà chơi nó vào là giờ chia thế này đây được sói số vạn siêu con chủ yếu mà khả năng tỏ con số vạn chủ yếu là của xa kilo thế này nó khốn giờ là nó khốn giờ nó chạy vô một đôi tàu tay là chế nè còn giờ kia một cái nó khốn giờ chị giờ bây giờ một đôi tàu tay là chế cái nó khốn giờ tôi chỉ phải mua nữa chưa mà con cái gỗ chưa bây giờ sẽ điện tay rồi đó bây giờ tao chỉ chơi kia nó đó cho mình không chơi đó một sáng sẽ không sẵn khỏe nó là hay họ để họ chơi nhà một đi chơi nè nên sẽ chơi cho bên một sáng bạn để bạn coi cho nó nọ nữa sao ta chỉ là chế cho chân ở của mà sao nữa sao chế đấy sao ta là chế đấy ta chỉ là nó chế được nó là vẫn còn cả hiện giờ là họ thả lũ nữa hiện giờ là họ thả lũ cho họ tiền để cho nó cũng nhớ chi thế này chị cũng làm giờ là thả lũ nữa đừng cái gì nữa đây chỗ thả lũ này giờ xem vào được thì nào này làm được cái để to đi làm được chưa hắn con ta lên được. Ý sản xuất